Xin chào các bạn. Trong clip ngày hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một số kỹ thuật múa tay, gạt đòn. Tại vì trong võ cổ truyền Việt Nam không chỉ có tính chiến đấu mà nó còn có tính nghệ thuật. Nghệ thuật thì chúng ta phải có những tư thế, những động tác nó dẻo, nó mềm, nó như vậy này, múa này. Đó, cho nên hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một số cái thế gọi là múa tay rồi gạt đòn trong võ cổ truyền Việt Nam. Trong các bài võ này ấy, thì võ cổ truyền Việt Nam sẽ sử dụng những cái từ ngữ Hán Việt hơi khó hiểu. Vậy thì mình sẽ sử dụng các ngôn từ dễ hiểu nhất để cho các bạn dễ tập ha. Rồi mình cũng sẽ nhắc cái tên trong võ cổ truyền là gọi là cái gì, nhưng mà mình sẽ sử dụng những từ ngữ dễ hiểu để các bạn nước ngoài cũng như là các bạn nào mà các bạn nhỏ chúng ta có thể dễ tập hơn ha. Rồi bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn luôn. Kỹ thuật đầu tiên là kỹ thuật gạt cao tay. Rồi trong võ cổ truyền gọi là mở đơn, có mở đơn trái và mở đơn phải. Bây giờ mình sẽ sử dụng đó là gạt cao tay nha. Rồi kỹ thuật đầu tiên các bạn nhớ đứng trung bình tấn nhé. Rồi để rèn luyện này, cuộn tay này. Kỹ thuật đầu tiên là gạt cao bên trái, đưa tay, tay cương đao nhé mọi người. Siết 4 ngón chặt lại, ngón tay cái siết vào trong, được chưa? 1, đưa tay gạt mở ra nhé. Gạt mở ra. Rồi gạt cao bên trái, được chưa? Lại này, gạt cao tay bên trái, bật ra, được chưa? Rồi nếu bạn mỏi thì bạn khỏi đứng trung bình tấn được, bạn đứng bình thường đi, đứng dang chân này, đứng dang chân này, dang chân luyện cho dễ này. 1, được chưa? Gạt cao bên trái. 2, gạt cao bên phải, bật, được chưa? Này cỡ này, bật, bật, bạn nhìn thấy không? Bật, bật nha. Đó, được chưa? Rồi kỹ thuật số 3, gạt thấp bên trái, đưa tay chém xuống ở dưới bên thấp bên trái, chém xuống bên phải. 4 này, xuống, đó là 4 kỹ thuật. Bạn nhìn lại nhá. 1, rồi giờ mình đứng trung bình tấn này. 1, 2, 3, 4. Đó, 4 kỹ thuật. 1, 2, 3 và 4, được chưa? Đó là kỹ thuật gạt tay, 2 cái ở trên cao, 2 cái dưới thấp. Rồi chúng ta sẽ qua kỹ thuật tiếp theo, gạt đều hai tay. Rồi cuộn tay này, đưa tay lên, đan chéo tay này, hai tay chéo nhau, siết tay cương đao này, tay hình cái dao á, gạt ra, gạt đều ra, được chưa? Rồi tiếp tục 6, đan tay vô, gạt xuống, được chưa? Gạt đều trên, gạt đều dưới, được không? Đó là 6 động tác, dễ đúng không mọi người? Mấy cái này dễ lắm, gọi là căn bản công mà ha. Bạn nhìn góc mà, góc chéo nhá, bạn nhìn góc chéo này. Mình dùng cái từ gọi là gạt cao này, gạt cao trái. 2, gạt cao phải. 3, gạt thấp trái. 4, gạt thấp phải. 5, gạt đều trên cao. 6, gạt đều dưới thấp. Được không? Chém cái cạnh tay ra mọi người, cái cạnh tay nhé, chém cạnh tay. Đó là những động tác gạt, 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 gạt. Làm nhanh cái gạt trên này, hấp này, trên này, dưới này, trên, dưới, trên, dưới, được chưa? Rồi đó, rất dễ đúng không mọi người? Rồi kỹ thuật tiếp theo, sau khi chúng ta gạt tay, mình sẽ chỉ cho các bạn đó là kỹ thuật gọi là chuyền tay, gọi là bông chuyền, gọi là bông chuyền, nhưng mà mình nói theo ngôn ngữ dễ hiểu. Cuộn tay trung bình tấn này. 1, đan chéo tay, tay trái chuẩn bị gạt, gạt bên trái thì tay trái để tay dao hình con dao này, tay phải nắm đấm, được chưa? Chém bật ra, bật ngang ra, chuyền qua bên trái luôn, chuyền qua trái, đẩy qua trái này, đẩy cái tay qua bên trái. Rồi bông chuyền phải thì chúng ta để tay bên phải ngoài, tay trái nắm đấm,
gạt sang bên phải, bật tay đao ra qua phải, được chưa? Trái, phải, trái, phải. Bạn nhớ cái chỗ này nhé, thu này. Có những bạn chúng ta không quên, không có biết cái thu á, là chuyển phát ra vậy luôn, ra vậy luôn, ra vậy luôn. Thiếu cái thu, phải có cái thu này nhá. Thu này, làm nhanh đi nữa thì cũng phải có nhá. Này, này, bạn nhìn này, qua này, qua này. Đấy, mình làm nhanh thì vẫn phải có cái này, vẫn phải có cái này. Này, bạn thấy không? Cứ đưa tay lên mới chuyển qua, đưa lên mới chuyển qua. Bạn nhớ nhá, không được ăn bớt nhá. Cái này kỹ thuật căn bản mà ăn bớt thì thua. Này, truyền ra thì phải thu, bật, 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 bật. Nhớ là phải thu mới ra, chứ ông không có đi chơi đường tắt nhá. Chỗ này không được chơi đường tắt nhá. Ok. Đấm móc đều, đấm hai cái móc lên nha. Rồi chúng ta sẽ đấm xoay cái bên trái này, mọi người chú ý nhá, chú bình tĩnh này, được chưa? Rồi xoay tay nhá mọi người, xoay tay lên, rồi đấm móc đều, xoay qua bên trái, móc lên. Cái này gọi là song quyền trái, chúng ta gọi là đấm móc, móc đều nhá, móc đều bên trái, đấm móc đều lên này, móc đều bên trái, móc đều trái, móc đều trái. Rồi xong quyền phải, đưa hai tay chuyển qua phải, đến tấn phải này, móc lên nhá, đều hai tay lên, dễ không mọi người? Móc, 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 được chưa? Đó. Rồi kỹ thuật tiếp theo, sau khi mình đấm móc lên rồi, xoay nghịch thuận ha, xoay nghịch thuận hay là xoay thuận nghịch cũng được, còn gọi là chúng ta xoay tay, chúng ta xoay cánh tay này mọi người, xoay tròn tay. Kỹ thuật này hay gặp trong võ cổ truyền lắm. Nghịch thuận trái là chúng ta tay trái để trên, tay phải để dưới này, như vậy. Ngược nha, tay phải ngửa, tay trái ngửa lên, tay phải úp xuống, rồi xoay qua bên trái, xoay qua trái, đưa lên, úp xuống, được chưa? Rồi nghịch thuận phải chúng ta làm ngược lại này, tay phải ở trên ngửa, tay trái úp xuống, xoay, đưa lên như vậy, úp xuống, được chưa? Đó là xoay nghịch thuận. Trong võ cổ truyền chúng ta hay gặp cái kỹ thuật xoay này lắm mọi người. Cái tay này, cái tay xoay như vậy hay gặp lắm. Trong tất cả các bài quyền nó đều có hết. Đây, xoay qua phải này, bạn xoay này, hai tay cứ đi như vậy, được không? Rồi qua trái này, xoay qua trái này. Bạn làm nhuyễn cái này ấy, bạn đặt quyền rất là đẹp, đánh bài võ rất là đẹp. Trong những cái bài võ đều có những cái động tác xoay. Sau này bạn học những cái bài nâng cao nó đều có xoay kiếm đao này, cầm kiếm này, ví dụ cầm cái kiếm này, chém này, nó cũng có động tác xoay này, đao này. Cái tay bạn thấy không, nó cũng từ cái căn bản này để nó đẩy lên, xoay này, chém đao này, chém đao này, chém đao này, chém này. Nhìn nó không có đao, nhìn nó hơi đều đều, nhưng mà đấy là mình ý là mình nói cho các bạn là cái động tác này này, tập cho kỹ vào. Cái này quan trọng nhất trong cái bài này luôn á. Đối với mình quan trọng nhất trong cái bài này luôn á, kỹ thuật xoay tay, xoay như nhuyễn vào nhá, để sau này đánh kiếm, đánh đao mình sẽ chỉ kỹ hơn. Nhưng mà bạn tập tốt cái này nhá, xoay này, bạn cứ xoay tay vậy, qua phải này, đúng không? Qua phải này, bạn luyện một lúc vào, rồi qua trái này, qua trái này, rồi qua trái này, bạn nhìn góc ngang này, trái này, được chưa? Tay này ở trong, lúc ở ngoài này, lúc ở trong này, lúc ở ngoài này, ở trong, ở ngoài, ở trong, ở ngoài này, ở trong này, ở ngoài này, ở trong này. Tay trái, bạn nhìn cái tay trái nhé, trong, ngoài, trong, ngoài. Bên phải tương tự, trong, ngoài, trong, ngoài. Đó, cái này quan trọng nhất rồi, mình nhắc các bạn nhé, quan trọng lắm á, tập tốt cái này. Qua kỹ thuật tiếp theo mình sẽ chỉ cho các bạn, đó là kỹ thuật bông sen, còn là gọi là kỹ thuật đẩy tay. Rồi, đẩy tay như thế nào mình sẽ chỉ các bạn này. Đang chu bình tĩnh nhé, bạn đứng chu bình tĩnh này, đẩy tay này. Rồi bông sen trái, bông sen trái này, bạn rút tay này,
Tay trái ở trên, tay phải ở dưới. Để như vậy. Tay phải chưởng ra ngoài trước, tay trái chưởng qua bên kia. Này, tay trái đẩy qua, tay phải đẩy ra trước. Để lên nhau như vậy. Mình nhìn cái tay nhé, nhìn kỹ này. Rồi chân trái rút về chân phải, thu về hông phải. Được không? Bước chân trái lên đinh tấn. Đinh tấn trái mọi người. Rồi xoay tay này, xoay cái tay. Cắm tay trái xuống, tay phải ngửa lên, chưởng thẳng ra. Đây là bông sen trái, còn gọi là kỹ thuật đẩy tay bên trái. Được chưa? Rồi, và nhìn lại nhá. Này, Chu Bình Tấn này. 1 thu, đưa tay này. 2 bước lên, chưởng, đẩy ra. Được không? Rồi, bạn nhìn góc ngang nhé. Đây, trung bình này. 1 thu chân, đưa tay lên hông. 2 bước lên, đinh tấn, đẩy ra. Được không? Bên phải chúng ta làm ngược lại, tương tự này. Trung bình này. 1 rút chân, đưa tay này, đưa tay này. 2 bước lên, đinh tấn phải. Rồi xoay tay cắm đinh tấn phải thì cắm tay phải xuống. Tay trái đẩy ra. Được không? Bông sen phải. Này là bông sen phải. Là đẩy tay bên phải. Được chưa? Bạn nhìn góc ngang nhá, bên phải này. Góc ngang này, bên này, bạn nhìn nhá. Quạt này. Đưa. Đẩy. Được không? Đó. Giống Kameyuko. Rồi sau khi chúng ta đã tập xong các kỹ thuật căn bản, bây giờ mình sẽ ráp vào thành một bài luyện. Chúng ta luyện liên tục cái bài gọi là bông pháp kỹ thuật múa tay trong võ cổ truyền. Mời các bạn cùng tập với mình ha. Đầu tiên các bạn đứng này, chuẩn bị. Đó, bạn tập tốt những cái căn bản xong giờ chúng ta luyện liên tục nha. Nghiêm. Lập tấn. Chào. Rồi quay lại. Trung bình tấn xuống. 1 mở đơn trái. 2 mở đơn phải. 3 khép đơn trái. 4 khép đơn phải. 5 bông mở kép. 6 bông khép kép. 7 bông chuyền trái. 8 bông chuyền phải. 9 song quyền trái. 10 song quyền phải. 11 nghịch thuận trái. 12 bông sen phải. 13 nghịch thuận phải. 14 bông sen trái. 15 thu bông. Đó là cái bài mà chúng ta đánh theo liền mạch, tạo thành một cái bài để căn bản để các bạn nhỏ, các bạn mới tập chúng ta luyện để nó liên tục động tác ha, cho nó nhìn cho nó nghệ thuật, giống như một bài võ, bài quyền vậy đó ha.